Okay, guys and girls, welcome to another correction of writing video by Johnny. So in this video, I'll correct the writing for my students from class IELTS 40, and they have two tests to be corrected today, which is one of them is Chem 12 Test 6 Writing Test 2, and another one is a real exam question from March the 16th, 2023. Here you can see this is a test 1. That is basically one of the weirdest kind of graph. Hôm nay hai bài writing, các bạn một cái bài là cái đề writing thực sự. Task 1 ra thi hôm 16 tháng 3. Đây là một cái dạng biểu đồ rất là kỳ lạ, lâu lâu hiếm có nó xuất hiện. Và bài thứ hai chính là Cam 12 test 6 writing test 2. Mình có những bài này để mà sửa của các bạn hôm nay. Okay, so let's first focus on this one. The diagram shows differences in temperature zones between tropical mountains and temperate mountains. Những cái biểu đồ này nó show ra những sự khác biệt về những cái vùng khí hậu giữa những cái núi nhiệt đới và những cái núi ở vùng ôn đới. And of course, you have to summarize information by selecting and reporting the main features and make comparison where relevant. Đương nhiên các bạn phải tóm tắt thông tin, lựa chọn từng cột ý chính, so sánh những cái nào có liên quan. Okay, so first thing first, tropical mountain. This is tropical mountain is this one, and this is temperate mountain. Okay. Cái bên trái là núi ở vùng nhiệt đới, bên phải là núi vùng ôn đới. And you can see permanent snow here. Tuyết vĩnh cửu. This is snow line, là cái đường mà để bắt đầu có tuyết nè. This is the height they start to snow. So here they give you altitude in meters and altitude in feet, which can be very confusing because sometimes you might confuse that these numbers are actually bigger than these numbers. So you might think that temperate mountain is higher than tropical mountain, but that is not true, okay? Careful. Một cái bài này nhiều khi nó cho hai cái biên độ tính bằng mét và tính bằng feet như thế này, các bạn sẽ rất là dễ nhầm là cái temperate mountain này nó cao hơn, tại số mình thấy cao hơn, bự hơn này, so với lại cái tropical mountain. Nhưng mà đừng có rơi vào cạm bẫy này nhé. I think you should only use maybe meter only or altitude only to avoid confusion. Để tránh cái sự nhầm lẫn thì thầy nghĩ tốt hơn hết chỉ nên dùng một cái đơn vị tính này thôi. Một là meter hoặc là feet. Okay. So here Alpine Meadows, nó là cái chỗ mà gọi là cái bình nguyên, giống như kiểu mà bình nguyên của cao rồi đó. So limit for pine and firs. Cái chỗ này là cái giới hạn để cho những cái cây thông, và cây firs là cái cây tuyết tùng hay sao. And then here is a limit for spruce, gỗ spruce, một loại gỗ để làm xây nhà. And this is a forest line, là vùng rừng nè. And this is a limit for broad leaves. Đây là cái giới hạn để cho những cái cây mà nó có lá rất là rộng. Same thing here. And then next one we have cool zone, which is possible for grain cultivation. And here the same, general cultivation of grain, potato, flax, something like that. Hai cái núi này thì kiểu này nó có cái vùng gọi là vùng mát mẻ, có thể trồng trọt các loại hạt được. Nhưng mà chỗ này nó trồng được thêm potato và flax nữa. So here is only grains, but here is grain, potato and flaxseed, hạt lanh á, và khoai tây nữa. Chỗ này có thêm cái đó nữa. But then you can see in tropical mountain there is a temperate zone which is used for coffee and cocoa plantations and warm zone, but there's nothing like that in temperate mountains. Cái vùng núi mà nhiệt đới thì nó có thêm cái vùng temperate zone, là cái vùng mà gọi là vùng ôn hòa, nhiệt độ ôn hòa, sử dụng cho cà phê và những cái đồn điền cà phê và cacao, và cái vùng mà ấm áp này, phù hợp cho nhiều cái cây ở vùng nhiệt đới. Nhưng mà cái khúc này nó lại hoàn toàn không có ở cái núi ở vùng temperate mountain, vùng núi ở ôn đới.
Okay, so first thing first, what do you write here? Miss Thuận. She's not here, but she's taking exam right now, I think. Different temperature zone to tropical mountains are demonstrated on a given data. Okay, from what perspective, the range is twice. Phạm vi nhiệt độ của cái tropical mountain nó gấp đôi hả? You said it's more than twice. Interesting. It's true, because if you look at this one, tropical mountain is actually much higher than a temperate mountain here. If you take into account like altitude meter, nếu mình tính vào cái số lượng cái số mét mà tính bằng biên độ này, thì có thể là mình thấy được là cái tropical mountain nó cao hơn hẳn so với lại cái temperate mountain, cao gần gấp đôi luôn á, nearly double. Twice more than temperate one, a little higher. Previous is lower than the latter. The previous here is the tropical mountains. Độ cao của cái tropical mountain nó gần nó làm sao? Thấp hơn. Are you sure about this one? I don't think this is true. The height of the previous, it's much higher. I think there's something wrong here, misunderstanding. Có thể là Miss Thuận bị hiểu sai cái chỗ này rồi. Độ cao của cái tropical mountain này có vẻ nó cao hơn chứ. It's actually, the tropical mountain is a bit higher, I think. It's higher. The former and the latter, okay? Cái trước đó và cái sau đó. It's higher than the latter. First and foremost, at the height of 500 to 1,000 meter tropical mountain, the warm zone is better suited for cultivating crop and utilized for plantation of coffee and cocoa. Furthermore, a cool zone in the tropical mountain and they want a temperate one. It's mostly cultivated. It's mostly good for cultivating. Phần đông là tốt cho cái chuyện mà gieo trồng mấy cái này. So you use the word cultivation as a noun already. So now try to use a verb ing form then. Mình đã dùng cái danh từ cultivation rồi, chỗ này đổi dạng, dùng dạng verb ing đi. Flax and potato. There's a limitation of broadleaf tree zone at height of 3,000 meter. Cái chỗ này là hoàn toàn hiểu sai về cái altitude luôn nha. Here I think you totally misunderstand about altitude feet and altitude meter. Đó là cái vấn đề mà các bạn rất là dễ phạm phải. This is a big logic problem, okay, that everyone can encounter. So basically at a height of 3,000 meter, but this one it's only like 1,250. Actually, it's much higher when compared to temperate, which is at 1,250. Basically, because here it's 3,000, you see, it's about 3,000, but here it's only like 3,250, something like that. Chỗ này là khoảng 1.250 mới đúng nhất.
Các bạn thấy không? Có ai bị vào dính phải cái lỗi này chưa? Anybody got this problem? Secondly, the upper middle layer. It's thicker. Dày hơn đúng thiệt. It's actually thicker, yes, than this one. At roughly 500 meter. Cái này lại sai này. It's wrong again. And this one, this one is about 3,750, 2750. And this one it's 2.600. Thì là cách nhau 1.600 chứ. Cách nhau khoảng 1.100 bao nhiêu á. It's like this one is about 1,100 something. 1,100 something. About 1,100 something. Okay, you want to use meters, okay. Lastly, the permanent snow covering the peak, it's identical in terms of height. Are you sure? Không chắc hoàn toàn là nó bằng nhau về cái hình nó không rõ ràng, cho nên không chắc hoàn toàn là cái này bằng nhau đâu nha. It's not very clear whether these two are similar in terms of height, okay? Không chắc là nó hoàn toàn bằng nhau về độ cao đâu nha. Okay. Okay, but there's a lot of logic problem here, you see? If you see a test one like this, you misunderstand it, a lot of problem can arise. And then Miss Thuận did not mention the fact that temperate zone and warm zone only exists on the left picture, you know. Miss Thuận lại quên mất nói một điều, đó là cái temperate zone và cái warm zone này nó thuộc về cái tropical mountain. Đó là một cái điểm rất là quan trọng luôn á. That's a very important thing to mention, but she did not. So that's why I think, even though she tried her best, but I think this one it's only about like say band, I think maximum band 6. Thầy nghĩ bài này dù là có cố mấy đi nữa nhưng mà có mất một cái khoảng quan trọng như vậy thì nghĩ là cùng lắm là band 6 I think. Okay, now Phúc your turn. Lặp lại này, you see, you repeat the word mountain here, see. What, Phúc, what did you do? This is not even a good essay, Phúc. It's only 95 words, chưa đủ chữ nè, có 95 chữ à. What did you do? I'm not gonna do this one. Now you. Sự phân bố của các loại thực vật. Yeah, it's actually a distribution of vegetation. True. Okay, temperate regions. Okay, good. Much greater height than temperate ones. Lặp lại quá nhiều. You're repeating a lot. By repeating this one, you cannot get up to band 6.5, not let alone band 7. Lặp lại quá nhiều như vậy thì không lên được band 6.5 đâu nha. Nói gì đến band 7. Tropical Mountain Exhibit A. Cái trước cái sau, cái trước cái sau nè. Trong khi cái trước cái sau nó chứa cái gì?
Oh, sorry, comprises cool zone and alpine meadows. Kết nối hai câu lại với nhau. I need to connect the two sentences together, you know. Yeah, wider range of temperature zone. Nó có một cái phạm vi nhiệt độ rộng hơn. Trong khi cái còn lại thì chỉ có cool zone và alpine meadow là chính. Okay, in terms of tropical mountain, they are extremely tall, measuring approximately in height. Okay, 55. Okay, 5500. Okay. In height and can moment. And can be divided into 6 distinctive regions. 6 vùng hả? Yeah, 6 distinctive regions. One zone. Tropical plant. Đúng rồi, rất tốt. Cách viết khá tốt. Very good way to write. Very good way of writing. Lại like nữa rồi, lại like. Lại like. Growing crops such as coffee and cocoa. Calm zone là cái gì vậy? What is calm zone? It's a cool zone, like đề bài nó ghi là cool zone. Yeah, the essay say cool zone, which lies at a height of approximately above sea level. 2,000 feet. Okay. It's a forest region where broadly look at survive to the altitude of 3,000 meters. Nơi mà những cái lá rộng có thể sống sót cho đến cái biên độ là 3.000 mét. Okay, I agree. Sorry. 4.000 is 3 to 4,000 for this one. The alpine meadow and the permanent snow area. Okay, good. 4,400. Okay. Between the limits of broadly leaves and trees. Đúng rồi, kẹp giữa những giới hạn. Cái vùng rừng nó nằm kẹp giữa những cái giới hạn cho hai cái loại lá này, cái cây này. So of course this one is between the limit for spruce and this one. So it's sandwich between, nó bị sandwich, nó giống như là bị kẹp giữa hai này. Nhưng mà cái vấn đề ở đây là gì? Bạn chỉ liệt kê số liệu mà bạn không có so sánh nhiều lắm. The problem that you encounter here, even though the way he writes is actually quite good, but the problem is he did not compare. You see, what he did was like he just mentioned all the numbers out. He did not really compare anything, isn't it? Bạn chỉ nêu ra một đống cái số liệu như vậy mà bạn không có so sánh gì hết nhiều. Bạn chỉ so sánh trong cùng một cái núi, đó là có gì cao hơn, vùng nào cao hơn thôi, nhưng mà họ không so sánh giữa hai cái núi. He compared between like the same mountain but different region, but he did not compare between two mountains. He did not do that. So, even though this one seems okay, but I only give this one band 6. Cho dù là cái bài này viết khá ổn, nhưng mà thầy vẫn cho mẫu band 6 là như vậy.
Okay. Now let's come to test 2, test 6, cam 12, okay? At the present time, the population of some countries includes a relatively large number of young adults compared with the number of older people. Ở thời hiện tại, cái dân số của một số đất nước nó bao gồm một cái con số người lớn trẻ tương đối là lớn. Tức là sao? Dân số trẻ. So it means a young population. A relatively large number of young adults. Một con số lượng tương đối là lớn những cái người lớn trẻ. Nếu được so sánh với số lượng của những người già, tuổi già hơn. So this situation is basically like young population in like typically Asian countries, like Southeast Asian countries, for example. Ví dụ như là điển hình của những đất nước mà Đông Nam Á chẳng hạn. Do the advantages of this situation outweigh the disadvantages? Những điểm có lợi của tình huống này có vượt qua được bất lợi không? Cái tình huống này là tình huống gì? Đây chính là cái tình huống mà nhiều người trẻ hơn người già. This situation is when there are more young adults compared to older people. And they ask you advantages and disadvantages of this situation. Which one is more? Mà họ hỏi là bất lợi, có lợi của cái tình huống này, cái nào nó thắng thế? So you have to talk about, I think, probably talk about like advantages and disadvantages to the people themselves, to the society, to the country, economy, something like that. Mình có thể nói về điểm có lợi, bất lợi đối với con người, chính bản thân con người nè, tìm việc như nào, sống sót như thế nào, nền kinh tế, đất nước, xã hội. Okay, let's see how Mr. Phúc is doing this one now. Okay, how many words is this one? 355, really a lot. Phúc, are you sure you can do this one in 40 minutes? Phúc có chắc làm nổi bài này trong 40 phút không? Are you sure, Phúc? No. Of course not. Try to slim it down to 300 or less. Phải làm sao slim it down, làm cho nó ốm lại còn 300 chữ thôi, hoặc là ít hơn. Okay. Distribution. Có một cái sự phân bố không đồng đều. Outnumber, vượt qua nè. Okay, good. So it has broad numbers of the country. There's still some drawback needs taking into consideration. Need to be taken into consideration, or you can say need taking into consideration. They are both passive form. Chúng đều là những cái thể bị động. To embark on, để khởi đầu. To start with. The more chance of being prosperous it stands. It stands the more chance of being prosperous. Yeah, em dùng đảo ngữ nhiều dữ ta. You're using inversion a lot. I can see that. Dùng đảo lên, đảo lại, đảo ngữ. The more chance of being prosperous it stands. As they will be the major workforce that will boost the economy. Thật sự nói thiệt nha, đảo ngữ không quan trọng. Đảo ngữ không quá quan trọng đâu. I think inversion is actually not that important in IELTS. The major workforce that will boost the economy and improve the standard of living in a society. Dấu ba chấm thì nói rồi, dấu ba chấm không xài cho IELTS nha Phúc ơi. Do not use these three dots or etc, etc in IELTS, okay? Never do that. We provide a growing market for the goods to be token resistant to the temptation of purchasing items. What is token resistant? Phúc nè,
What is token resistant? I don't understand. Bật mic Phúc ơi. I'm doing your writing now. Your microphone's on, please. I need to ask you things. Come on. Yes. What do you mean by token resistance? Mã thông báo. What? Giống như cái mã thông báo này. I don't understand. To the temptation of purchasing items. Let's just say due to their low resistance. Cái sự mà không cản trở nổi với lại cái cám dỗ chuyện mua đồ, right? Due to the low resistance, I think. Purchasing items. For instance, they are potential customers for electronic devices such as computer and smartphones. Đến đây kết thúc. Just end here. Hai câu này không liên quan nhau. The sentence until here and there, it does not have anything in common. Because here, you say they are major workforce, boost the economy and improve standard of living in a society. But then the next sentence, you talk about buying a lot of things. Cái câu trước đó em ghi là này là gì? Lực lượng lao động lớn sẽ cải thiện kinh tế và tiêu chuẩn sống. Nhưng mà cái câu thứ sau không liên quan gì đó. Em là nói những người này mua đồ rất nhiều. Những điều không liên quan đến nhau như vậy nó làm cái câu lạc quẻ. You're talking about things that is not related, are not related. So how can we improve that? So improve living standard, boost economy, you can say with a good buying power, với một sức mua lớn đi. Với một sức mua lớn, cái số lượng lớn người trẻ sẽ cung cấp cho cái thị trường gì đó thì nó nghe nó liên quan đến cái ý đằng trước. If you talk about a good buying power, it is related to boost the economy, improve standard of living, you know. It's related. So this one relates the two sentences together. Cái chuyện có sức mua lớn là nó liên quan đến cái chuyện tăng tiêu chuẩn sống và boost nền kinh tế. Cho nên là nó sẽ làm cho hai cái câu nó liên quan đến nhau, you know. Với sức mua lớn, một cái số lượng lớn người trẻ sẽ cung cấp cho thị trường đang tăng trưởng. Owing to the low resistance to temperature purchasing item, for instance, they are potential customers for electric devices. Moreover, the young generation also provide an enormous tax base for its nation. Đúng mà trả thuế cho nhiều nha. The Hamilton's life. Cảm thấy như cái ý này, ý phụ thêm này cần phải được expand ra thêm. I feel like this one you need to expand a little bit more, you know. On the other hand, having a delicate placement strain on government. Tại sao lại viết như thế này? Áp lực khá lớn lên cho chính quyền. Educational and healthcare services but also lacks of jobs. Một sự thiếu việc. Food supplies and accommodation availabilities, và những sự mà có của những cái cơ sở vật chất moment. Uncountable, see? Không đếm được nha. It's uncountable. Oh, Dương is here. Perfect. Look who just arrived. Hi.
Hello, I'm doing Cam 12, Test 6, Writing Test 2. Có tưởng là mấy kia thôi. I already did this one. You can watch the video later, okay? Ok. Now, Nhưng mà vô lớp phải trễ và con với trên trường. you just arrived from school. Huh? Yeah. Was everything okay? Yes, it's okay. It's just about the day of, can I say, Ngày đoàn Việt Nam. Vietnamese Party, Communist Party Day, whatever it's called. The unemployed and homeless can resort to crime and have to have the essential money to get by. To get by là văn nói nha. To get by spoken language. Be careful. To have the essential money, tiền tối cần thiết ha. Resort to crime to in order to make ends meet, để kiếm sống. This will result in an increase in the act of violence. Số nhiều đi. Let's use plural form in acts of violence. Which will do harm not only to each person but also to the whole society. Okay, good. Luận điểm thứ hai, second point. In the future, there are ways of coming up with the solutions. Cái này nó nghe nó khá là vague, khá là chung chung. Em nói là khi người trẻ không có được cái kinh nghiệm phong phú đầy đủ để đương đầu với những vấn đề trong cái cách hợp lý nhất, có thể có những hậu quả không lường trước được trong tương lai do cái cách của họ tìm đến những giải pháp. Nó nghe nó cực kỳ gọi là nó không có rõ ràng luôn á, nó giống như kiểu mà nó mơ hồ lắm. It sounds very vague, you know. Thirdly, the money which is used to support a family from the time a child is born until it's grown up. This enormous sense. Ủa, cái này vô lý, cái này gia đình làm nhiệm vụ chủ yếu là nuôi con, nó phải chính quyền đâu. This is nonsense because it's a family that mainly take care of the children, not the government. Thà là bây giờ em kết thúc ở đây đi. Thà là cái chỗ này em làm cái gì đó, viết thêm một câu nó ủng hộ ý luận điểm thứ hai đi, để cho nó rõ ràng hơn. I think it's better that you try to write a third another sentence to support this point to make it more clear, rather than providing a lot of point that is so vague and not developed or not related. Còn hơn là cứ viết cho nhiều luận điểm nhưng mà nó không liên quan đến nhau, không có chặt chẽ. Thì hãy làm sao viết một câu nữa để nó ủng hộ luận điểm thứ hai này đi. Right, that's what I would do if I were you, you know. That's why I said logic. What's the problem? A lot of problem. All things considered, mọi thứ được cân nhắc hả? Với tất cả mọi thứ được cân nhắc mới đúng nha. With all things considered actually. But you should not write conclusion like this, I think. Không nên viết cái kết luận theo kiểu như vậy. Với tất cả mọi thứ được cân nhắc. Just write in conclusion, you know. Còn viết là in conclusion thôi.
So just say careful. Nhưng cái bài này em chỉ nói về người trẻ nhiều hơn thôi. Nhưng mà em không nói về người già cả. In this essay, you did not talk about older people at all. I think this is a huge gap. This is a huge problem. Là một vấn đề lớn đó. Em không có nói gì về người già đó, mà nói rất một chiều mà người trẻ nhiều thôi. Cái bài này cho nên nó dẫn cái chuyện là cái bài này nó rất là hời hợt là như vậy đó. Thiếu nhiều cái. There's a lot of things missing from this essay. You did not talk about older people at all. And then the logic between the sentences doesn't work very well. Careful. So that's why I give this one only band 6. Not more. Không có hơn được đâu. Band 6 thôi. Không có hơn được đâu. Okay, Miss You, please. Your turn. So much, Miss You. 368 is a lot. And Dương, where's your essay? Where's your test too, Dương? Người ta là con phải làm bài kia xong không còn chữa xong rồi tự dưng hôm nay mới có. Hôm nay con mới biết. Vậy thì nếu mà con tưởng thì tại sao thầy lại gửi video? Xin lỗi thầy. Lại tưởng. You thought. Oh no, you did not do exercise. Next time, check everything. Ask your friends, okay? Yeah. Ask me. Country around the world. The number of the young people. But we don't say the number of young workforce, you know. Chúng ta nói là số lượng người trẻ, chứ không phải nói là số lượng lực lượng do lao động trẻ. Số lượng người trẻ, chứ không phải là số lượng lực lượng lao động trẻ. So the elderly, số lượng người già, the elderly. No. It's caused the young population situation, đã gây ra tình huống dân số trẻ. Wrinkle effects. Có tốt, sức khỏe tốt hơn và nhiều sự tự do hơn. Không chắc lúc nào tự do hơn nha. Chuẩn bị quản thúc quá trời luôn á. Not true, not so sure if they have more freedom, okay? A lot of young people, they are constrained at home by their parents. Nhưng mà nó đỡ ràng buộc hơn người già, người lớn tuổi. Less limitation, yeah. To which leads to a huge productivity in production. Hơi bị lặp lại cái từ này. It's a bit repetition, I think. You should not, I think. Which leads to good productivity. The faster products are made, the bigger value. You mean revenue, right? Yes. Nó phải là lợi nhuận nha, chứ phải value. The bigger revenue the company have, which in turn can be beneficial to developed nations. Strongly, secondly, its country can save. Cái logic này có vẻ thù hụt, nhưng mà
Trong thực tế thì không đúng nha. In Đúng rồi. reality, I don't think this logic works because you know the older people they use a lot of healthcare resources. They go to the hospital a lot. They use the old people's homes, dùng viện dưỡng lão rất nhiều, và họ đi khám sức khỏe cũng nhiều nữa. Họ sử dụng rất là nhiều nguồn tài nguyên sức khỏe luôn á. So I don't think the old generation take only a small part, a small money, you know. Nhưng mà khi mà ít người già hơn thì cái lượng Right. dùng ít hơn. Nếu mà người già nhiều hơn á, thì cái số lượng You're talking about the ratio with the so little. Okay, I see. Yeah, so that's why I said the logic here. It's okay, but in reality, I don't think it's true. Okay, 122. Okay. However, on the other hand, it's lack of experiences. Do sự thiếu trải nghiệm hay kinh nghiệm gì? Trải nghiệm hay kinh nghiệm? kinh nghiệm. Kinh nghiệm không có S nha. Kinh nghiệm không đếm được. Remember, the experience you talk about is uncountable. Be careful. So no S. And patient work at a young age. Người trẻ thôi, không cần là lứa tuổi trẻ đâu. I think that's just the young. The young can cause several mistakes that can harm the companies they are working at. Không nên dùng hiện tại tiếp diễn cái này trừ khi mà mình đang nói một cái xu hướng này thay đổi xã hội. Try not to use present progressive tense unless you're talking about a trend, ongoing trend in society, okay? Because present progressive or present continuous tense, they make the essay less formal. Nó làm cho cái câu văn nó ít trịnh trọng hơn nha, cho nên dùng thì hiện tại đơn thôi. So they work at in fact a study conducted. They are unlikely còn not able nữa, phụ định kép hả? Double negative. They are unlikely to stand stably in the market, right? Yeah. They are unlikely to remain stable in the market. I think it's better to remain stable in the market. Eventually, most of the company emerge or merge. Merge means like emerge means to start. Emerge là chui ra, bắt đầu nha, còn merge mới là cái từ em cần. Most of the company merge to a bigger one. This is another point. Đây là cái luận điểm tiếp theo nè. Because of having less experience, bởi vì cái chuyện có ít trải nghiệm hơn hoặc là kinh nghiệm hơn. The junior employees, những nhân viên trẻ tuổi hơn, junior employees need more training to accomplish their work, which costs a massive amount of money and time from the employers. Furthermore, the unbalance between the number of young adults and the elderly can raise the competition in job opportunities, có thể gia tăng cái sự mà cạnh tranh về cơ hội làm việc. Is it imbalance or unbalanced? Imbalance. Well. And junior levels are redundant. Are you sure? Redundant. Redundant means they are no longer needed for the job. Thừa thải tức là không cần công việc đó nữa. Dùng từ gì để mô tả sự dư thừa? Đúng là thừa thải thật rồi. Thừa thải tức là bị đuổi việc á. Redundant means like they no longer have a job, they are fired. And junior levels are thầy nghĩ là cái khúc này không cần thiết. I think this one is not necessary.
Okay. Highly experienced individual which are often senior workers, mà thường là những nhân viên là cao tuổi. Highly experienced individual which are often senior workers are hard to find and recruit. Khó mà tìm và tuyển dụng lắm. Vì thế, nếu khoảng cách giữa gì đó, The about. vì thế nếu khoảng cách giữa hai thế hệ đi, the gap between two generations, between the two generations was not too far. I think the gap is not too wide. Khoảng cách không rộng lắm. Companies, công ty nói chung là company in general. Companies and countries would take more advantages. Sách hay là what second này? Sorry? Cái chỗ này á, câu điều kiện, cái này là câu điều kiện loại 3. Đúng rồi. Not conditional, right? Yeah, what second? Would. Thầy nghĩ là cái điều loại 2 đúng không? I think second conditional is more like it. Because you're talking about future or present situation that are hypothetical, right? Tình huống giả định trong tương lai hoặc hiện tại thì dùng câu điều kiện loại 2 chứ. Would have taken. Would have taken more advantages. Có thể có được nhiều. Would have. Có thể có được chứ. Would have had more advantage to grow economy, I think. Yeah, but still, to sum up, the young people being the majority of the society could present, có thể thể hiện ra cả ích lợi và những bất lợi. Could present both profits and drawbacks. Both profits and drawbacks. Economic and social perspective. Từ khía cạnh xã hội và kinh tế. Okay. Alright. Ở cái scenario của cái phương cách này. Okay, your writing's actually okay, but I still feel like it's not really band 7 yet. Vẫn chưa được band 7 nha, vẫn 6.5 nha. Vẫn có một nhiều lỗi về logic các thứ, với lại cái cảm giác nó vẫn chưa đạt được cái mức 7 chấm. Still feel like it's not 7.0 yet, it's just 6.5 I think. Anyway, Miss Thuận, your essay is the last one. Cái khúc này không thành câu nè. This is not a sentence, okay? Trong thế giới ngày nay, phải tỷ trọng đáng chú ý của lực lượng lao động trẻ trong quần thể dân số của một số đất nước phải nếu được so sánh với cái đó của những người già. Chấm. Nó thiếu mất cái gì đó đúng không các bạn? The idea is not finished. There has to be something after that. So this is weird. Cho nên là there is a remarkable proportion. Có một cái tỷ lệ đáng chú ý
There is a remarkable proportion. As we see in the drawbacks was the benefit pose significant impacts on our society. The latter, the latter means benefits. Cái sau nó chính là cái benefits này. It's thought to outweigh the previous. So here she say that it's more beneficial. Okay. $307. Enable that. Excuse me? Cái gì thế này? Một mặt thì không thể chối bỏ được rằng những người nhân công trẻ có thể cải thiện cái nhà thuốc. What? Might improve the pharmacy in light of being fully knowledgeable. Có thể cải thiện cái nhà thuốc trong ánh sáng câu chuyện rất là có nhiều tri thức. What? It doesn't make sense at all. What? This generation is at an advantage. Thế hệ này thì có một ít lợi đấy, điểm lợi đấy. Because they often catch up. To catch up is spoken language. Ngôn ngữ nói nha mọi người, không được nha. Những cái phrasal verb, 95% phrasal verb là không chỉnh trọng và dùng cho văn nói thôi. 95% of phrasal verbs are informal and should not be used in writing. They often catch up, they often update themselves. Họ thường là cập nhật bản thân. They often update themselves. Use the modern techniques and look up. Look up is not good. And use modern techniques. Nói chung này, just general, use modern techniques. And ra những nghiên cứu y khoa mới nhất hả? Nha, một cách nhanh chóng. And seek data about, tìm kiếm thông tin về những nghiên cứu đi. And seek data about latest medical research fast, while those things are actually not a senior strong suit. Trong khi những thứ đó thì không thực sự là một điều mạnh mẽ, một điều mà điểm mạnh của những người lớn tuổi hơn. Those things, nghe kỳ kỳ, it sounds weird. Those things, just those, okay? Chỉ cần là những cái đó thôi. And actually not. I usually đi. Thông thường không phải điểm mạnh của người lớn tuổi. Not a senior strong suit. Tại sao phải cái A lên làm gì? Số nhiều đi. Plural. Not senior strong suit. With the benefit of age, với lợi ích của tuổi tác, it might allow the young to cure physical treatment for patients. Those might expose people to new therapies. Những người này có thể làm tiếp xúc bệnh nhân với những cái điều trị mới. Help decrease the burden of the current pharmaceutical workforce. Giúp để giảm cái gánh nặng của lực lượng lao động trong ngành dược hiện tại. I think here you talk about medicine. Thì nghĩ chỗ này là cải thiện y khoa đúng không? I think.
of the current healthcare workforce, I think. Nói chung là về chăm sóc sức khỏe đi. Okay, secondly, with creativity and profound thoughts, với sự sáng tạo và những cái suy nghĩ đáng kể. What? To break through. Với những sáng tạo và những suy nghĩ đáng kể, người trẻ có thể xuyên thủng hoặc là đột phá cái ngành công nghiệp khảo cổ. What? To break through to make breakthrough, I think it's better to say, to use nouns, I think. Tốt hơn hết thì nghĩ là dùng những cái danh từ này đi để tạo ra những bước đột phá đi. Make breakthrough in the archaeology industry. Nó không phải ngành công nghiệp, thực sự là khảo cổ chưa bao giờ là ngành công nghiệp đó. Like archaeology, I don't think it's ever is an industry, I think. In archaeology. In terms of finding artifacts and remains, trong trường hợp mà tìm những di vật và những gì còn sót lại, they are often believed to use they here mean the young. Cái they này là refer đến người trẻ nè. They are often believed to use the up-to-date, non-invasive techniques. Sử dụng những cái kỹ thuật mà không xâm phạm, không xâm lấn và cập nhật ha. Or ground penetrating radar, hoặc là những cái radar mà xuyên thủng đất ha. To research and investigate scraps, để mà nghiên cứu và điều tra những cái đồ scraps là những cái thứ đồ mà vứt đi á. To research and investigate scraps, I was like, what? Bạn viết mắc cười luôn á. It's like, I think, I don't know why, but it seems weird here. To research and investigate, I think archaeological sites, những cái địa điểm khảo cổ đi. And would broaden the future generations' knowledge about hidden stories of past. Okay, good. On the other hand, it is irrefutable, không thể chối bỏ được rằng the advantage, disadvantage of the marker with the young due to the lack of tact, thiếu sự khéo léo và kinh nghiệm. Tackle hardship, để mà xử lý những cái sự khó khăn. Difficulty, hardship, you know. With the more experience I feel through years of working. Những sự khó khăn mà những người có nhiều kinh nghiệm hơn được lấp đầy thông qua nhiều năm làm việc. I think just the more experience have, I think, through years of working. In this technological era, trong thời đại công nghệ hiện nay, there are various sources of information uploaded on social media that actually might not. What? Có nhiều cái nguồn thông tin được đăng lên trên mạng truyền thông xã hội mà thực sự có thể không có được nghiên cứu một cách cẩn thận thì bạn. That might not be reliable, có thể không đáng tin đâu. Might not be reliable, I think it's better. Or have been skilled, hay là đã bị làm nghiêng, làm lệch rồi.
Young individuals to making bad decision and the extent of absorbing wrong information, dẫn đến những cá nhân trẻ phạm những cái lỗi sai về quyết định sai khi mà hấp thụ thông tin sai. Được nhìn nhận còn dễ nhìn thấy nữa. You need only one word, is apparent that. The benefits outweigh the previous. Có vẻ dễ dàng nhìn thấy rằng những lợi ích nó mạnh hơn là cái trước đó. The previous here in the sentence is a disadvantage. However, the ratio of young and older gen population needs an adjustment to have a better society. Tuy nhiên, cái tỷ trọng người trẻ và dân số già cần có một sự mà biến đổi, một sự chỉnh sửa để có được xã hội tốt hơn. Needs an adjustment to have a better society. Okay, I think it's quite good, but the problem is sometimes there are errors here and there that makes the meaning less clear. The way she used words is not really that great yet. So maybe how many words is this one? Bao nhiêu chữ vậy? 301. Và có nhiều từ bạn sử dụng không có hợp lý. There are words that you use which are not good enough. I mean, not appropriate enough. So maybe that's just like 6.5 or maybe. Yeah, generally she understands and she answered the question well. Nhìn chung bạn hiểu đề tốt. Và bạn có nhắc đến tất cả người già, người trẻ luôn. She also mentioned like both the young and the old, I think. Yeah, Diệu và Thuận có nói người già, người trẻ luôn. Thuận and Diệu, you both talk about the young and the old. That's why you have 6.5. Okay, I think. Any question, class? Any question? Thầy ơi, mình còn một câu thầy ơi. Sorry? Oh yeah, we have one class that we need to make up. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.